전라북도 완주군에 있는 테크노밸리 산업단지. 자동차에 들어가는 부품을 제작하는 공장이 있습니다. 이곳에서 일하고 있는 베트남 아빠 응옥 씨. 그 성실함을 인정받아 2010년부터 9년째 근무하고 있습니다. 아빠의 주 종목은 부품 조립. 군대에서 지뢰 제거 및 해체를 했고 제대 후에는 컴퓨터 수리 일을 했던 아빠는 손으로 하는 작업에 능숙합니다. 일에 대한 자부심도 크죠. 자동차 부품 만든 지 10년 됐어요. 한국 있는 차에 제가 만개 다 들어있어요. 복잡한 조립을 보지 않고도 뚝딱 해내는 아빠. 노하우가 있고 많이 해왔기 때문에 신뢰도가 굉장히 높은 친구입니다. 불량률이 적고 그다음에 꼼꼼하게도 굉장히 꼼꼼하고. 토요일 날은 오늘 잔업하고. 네, 오늘 저녁에. 주말 특근은 물론 야근도 늘 자청하는 아빠. 더 많이 일할수록 더 많은 수당을 받을 수 있기 때문이죠. 아빠는 작은 어깨로 가족은 물론 집안이라는 무거운 짐을 지고 있습니다. 전 1시간 저녁까지 베트남 있는 가족들 생각하면 안 힘들어요. 저녁 8시 반이 넘어서야 끝난 아빠의 일. Bye. See you again. 닌 또 만나요. 11시간씩 일하고 집에 돌아와서도 가장 먼저 챙기는 일이 있습니다. 한국에서 9년 동안 일하느라 곁을 지켜주지 못한 응옥 씨의 아이들. 첫째 딸 둘째와 막내 너무 보고 싶어요. Lúc đấy con không bảo bà là bố, tức là biết là mình là bố nhưng mà không hiểu bố là như thế nào. 큰딸이 태어난 지 15일 만에 떠나와 9살이 될 때까지 돌아가지 못하고 있습니다. Cây sung trên vai nặng tình non sông em vẫn tròn tuổi đời thanh xuân người chia chia nơi chiến trường nơi biên cương rừng sâu 가족 생각 날 때 기타 치면 기분이 좋아해요. 생각 안 나요. 노래로라도 그리움을 잊어보려는 아빠. 그에겐 어떤 사연이 있는 걸까요? 아빠의 고향은 베트남 북부에 있는 박린성의 농촌 마을. 고향집에는 4대가 함께 살며 아빠의 빈자리를 메우고 있죠. 그 덕분에 밝게 자라고 있는 베트남의 새 아이. Quay chậm chậm thôi để cho chúng nó nhảy nhá. Nào. quay dần dần để cho nó nhảy nè. 손주들을 두고 사랑의 경쟁을 펼치는 따뜻한 집안. 젊은 시절 10년간 군대에 복무했다는 할아버지는 아이들과 자주 잘 놀아주십니다. Cô trêu chúng nó. Mấy đứa nhỏ nó nhớ bố lắm đó này, nên là cô thay đây này. Chơi với các cháu để cho nó đỡ nhớ bố nó. Ra đây.
박항서 감독의 영향으로 요즘은 세 아이 모두 축구에도 푹 빠져 있습니다. 그 시간에도 손에서 일을 놓지 못하는 엄마. 결혼한 지 1년 반 만에 남편을 한국으로 보낸 뒤 한 푼이라도 더 벌어서 집안 살림에 보태기 위해 재봉틀 앞을 떠나지 못합니다. Nói chung là có thời gian thì mình càng làm nhiều thì càng được nhiều tiền. Là có thời gian rảnh làm lúc đấy. Chỉ là một tháng tầm khoảng 3 triệu. 엄마를 돕기 위해 들어온 두 딸. 일을 돕는 게 어느새 엄마와 노는 법이 됐습니다. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Đây là khẩu trang, không phải đeo như thế này. Đeo như này để chống nắng. Đấy là khẩu trang của mẹ con. 마스크가 두 딸들에게 놀이 도구이기도 합니다. 할머니도 오셨네요. Còn nhiều không? Và quay chỗ này nữa. Để còn ít thôi nhỉ? Còn bao mới kia nữa. Hai con ngồi thôi nào mà thôi, cẩn thận vào. 늘 일에 치여 사는 며느리가 안타까운 할머니. Hồi dâu mẹ làm con dâu trưởng cực vất vả. Nhưng bây giờ con dâu là trưởng cũng tích cực vất vả lắm. 이 집안의 큰 어른인 증조 할머니. 손자 응옥 씨를 위해 늘 조상을 모시는 데 정성을 쏟습니다. 유교 문화권의 베트남은 우리나라와 마찬가지로 조상을 모시고 집안을 중시합니다. 아직도 장손 중심의 문화도 살아있죠. 응옥 씨는 바로 이 집안의 2대 종손. 그래서 결혼한 지 1년 반 만에 한국으로 간 겁니다. 아빠 응옥 씨에게는 자신의 행복보다 지켜야 할 집안이 우선이기 때문입니다. Bố mẹ đều làm nghề nông, thì nhà đông con nên nuôi con ăn học tốn kém nhiều tiền, không đủ tiền để chi tiêu. Vì vậy phải vay mượn nhiều. Con trưởng thì thường phải quan tâm đến những người em dưới mình và có nghĩa vụ với lại cha mẹ. Sau này về già thì phải nuôi dưỡng, phụng dưỡng cha mẹ. 아빠의 자리는 9년째 비어 있습니다. 큰딸 다오는 태어나 15일 만에 아빠와 헤어졌고 둘째 딸 리에는 아빠의 휴가 때 임신돼 아빠 없이 나고 자랐습니다. À, công nhận mẹ cao quá. Lúc đấy mẹ lùn lắm. Mẹ chính như này. 같이 산 시간이 거의 없다 보니 아빠는 막연한 존재. 아빠가 어떤 사람인지 온몸으로 느껴보고 싶은 아이들입니다. Thôi em là bố mà chị Thảo. 아빠, 엄마의 행복한 모습을 보며 아빠의 사랑을 확인하고 싶은 거죠. 엄마 몰래 이렇게 그리움을 견디는 두 딸들입니다. Chị cũng thấy thương mấy đứa nhỏ tại vì từ bé giờ cũng không được ở chung với bố nhiều á. Thiếu tốn tình cảm của bố. Hai đứa như bố lắm. Và Nó sẽ lại như đứa như bố. Trương Thành vẫn nhớ. Con muốn sờ tóc bố tại vì tóc bố kiểu gì. Đấy, con muốn sang gặp bố. Con có. Không. 다오가 갑자기 눈물을 보입니다. Sao phải khóc? Ngày nào cho nói chuyện với bố. 사진과 통화로는 채울 수 없는 아빠에 대한 그리움. 하지만 애써 웃는 큰딸 다오. 아빠도 가족을 위해 떠났으니까요. Bố con là người rất tuyệt vời đối với con. Con nhìn hình bố rất là đẹp trai nhưng mà con không có thời gian để ở bên bố. Con không tìm hiểu bố được.
아빠와 보낸 시간은 몇 년에 한 번씩 휴가를 왔을 때, 그리고 1차 비자 기간이 만료돼 돌아갔던 2015년 겨울의 6개월뿐. 그 짧은 추억으로 아이들은 버팁니다. Ở lớp con đánh nhau với các bạn, xong rồi các bạn về nhà thưa bố. Lúc đấy con nhớ bố nhất. Tại vì các bạn có bố ở nhà chơi cùng con thì không có lúc nào được chơi với bố. Vì bố phải đi làm xa. 아빠와 한 번도 같이 살아본 적이 없는 아이도 있습니다. 막내 동생 남. 네가 남이구나. 할아버지 할머니의 사랑을 독차지하고 있는데요. 특별한 이유가 있습니다. 겨우 2살이지만 막내 동생은 눈에 넣어도 아프지 않을 이 집안의 3대 종손이기 때문이죠. No, no, no. Xoa đầu ông đi, xoa đầu ông là Nan Nino đi. Bip ba, bip bo. 아, 니노, 리로. 앞으로 집안을 짊어지고 갈 차세대 종손이다 보니 특별한 사랑을 받는 것이죠. 아빠 응옥 씨 역시 자랄 때는 이렇게 큰 사랑을 받았죠. Từ bé ra là nó thiếu thốn tình cảm của bố là thế nào nó cũng tội nghiệp. Là nó cũng quý bà về là cứ bố đầu bố cổ. 아직도 남아 선호 사상이 강한 베트남. 첫째 딸 다오는 아빠의 빈자리를 채워줄 자기만의 생존법을 찾았습니다. 갑자기 도복을 입고 검까지 챙기는 9살 다오. Đây là đồng phục võ của trường Việt Nam. Sao mẹ ăn đi học? Đi học đi. 다오가 씩씩하게 자전거를 타고 찾아간 곳은 무술도장. 세계적으로 유명한 강력한 무술인 태권도, 가라데, 유도, 쿵푸, 그리고 검술까지 결합해 20세기 중반에 창시된 베트남 무술. 다오는 2년째 이 무술을 배우고 있습니다. Con muốn bảo vệ gia đình con cho nên con học võ. Con nếu mà tập chăm chỉ thì con đánh hơn bạn nào. 다오의 검술 실력 한번 볼까요? 와, 힘차게 검을 휘두르는 다오. 집안을 지킬만 하네요. 아빠를 대신해 실질적인 장남 역할을 자처하는 큰딸 다오. 증조 할머니에게는 살가운 증손녀이기도 합니다. 장손이었던 아빠를 유난히 예뻐했던 증조 할머니의 연세는 84. 우리로 치면 100세에 가까운데 증손 응옥 씨가 돌아오는 날을 보시는 게 바람이라 큰딸 다오까지 증조 할머니의 건강을 열심히 챙기고 있습니다. Bố đi vắng, ở nhà nó động viên cụ. Tối là nó đấm bóp vào cụ. Hiếu thảo lắm. 아빠가 없어도 제가 있으니 걱정 마시라는 듯 증조 할머니 앞에서 무술 실력을 뽐내는 다오. 이런 증손녀가 무척 대견할 것 같은데요. 증조 할머니의 반응이 왠지 탐탁지 않아 보입니다. 왜 그러신 거죠? Học múa, học hát, không được học võ. Đấy. Cô ơi, con gái phải học võ để bảo vệ bản thân và bảo vệ gia đình mà. Con gái học múa, học hát. Học võ thì bảo vệ gia đình cũng tốt, nhưng mà múa hát là chính. 증조 할머니는 여자가 조신해야 한다고 여기는 전통적인 세대.
한편 부엌에서는 할머니가 닭 요리를 준비 중인데요. 날씨가 더운 베트남에서 닭고기는 귀한 보양식으로 꼽히죠. Bà làm món này cho ai vậy? Bà luộc này lên cho cả nhà. Bà làm món này, món gà này luộc cho cả nhà ăn. Nhưng mà riêng em Năm bé gầy cho em Năm ăn nhiều. 혹시나 했는데 역시납니다. Bà con thương Nam lắm, bởi vì Nam là em út. 온 가족에게 몸보신이 필요하다며 특별히 준비한 푸짐한 밥상. Nam ơi, Nam ăn thịt gà cho nó lớn à? Nam ăn thịt gà cho nó lớn à? Con nói là ăn thịt gà cho nó lớn, đúng rồi đó. Con ăn thịt gà cho nó lớn. 알짜배기 닭다리는 이 집안의 3대 장손인 막내 동생 남이의 몫입니다. Nam nhá, nhớ nên phải ở tốt với cụ như bố nhá. 어른들이 예뻐라 하며 떠받들기만 하다 보니 거침없는 막내 동생 남. 두 딸들은 누려보지 못한 특혜죠. Cô với cả bà thích em Nam hơn. Con cảm thấy rất buồn. 그래도 늘 엄마를 도우려 애쓰는 큰딸 다오. 엄마도 같은 여자라서 하소연도 해볼 수 있습니다. Đừng ấy nha, anh xuống rồi tính gỡ tay đấy. Chỉ cần... Em thì thích nhưng em nay em để hư thì con muốn đánh cho một trận. Em bé em là sợ thế, trước con bé con thế mà. Không, chứ con ngoan. Con biết là sao được lúc con còn bằng tuổi em. Lúc đấy con rửa bát chứ. Bằng em Nam mà con rửa bát được. Mẹ ơi, sao lúc mẹ sinh em Nam với cả em Yên sao mẹ không sợ? Có bà, có ông ở nhà rồi, bố lúc nào cũng động viên rồi. Ngày nào chẳng thì gọi điện cho mẹ. Có con nữa rồi. Có em thêm có vui không? Để mình chán ghét à? 엄마 덕분에 다시 웃음을 찾은 큰딸 다오. Chắc là chị sinh Thảo được có 15 ngày ấy, thì là anh đi ấy. Nên là Thảo lúc đó là nguồn động viên lớn nhất của chị. 위로가 되는 아이들이 곁에 있는 엄마와 달리 9년째 혼자서 타국살이를 하고 있는 아빠 응옥 씨. 장손으로서 온 집안의 사랑을 받고 자란 보답으로 이제는 온 집안을 책임져야 합니다. 반찬값이라도 아끼기 위해 매일 아침 식사는 쌀국수 하나로 때우죠. 회사에 많이 가야 해서 조금만 먹어요. 아침 8시 반부터 시작해 밤 8시 반까지 일하고 있는 아빠. 이렇게 일한 덕분에 부모님의 빚을 1년여 만에 갚았습니다. 하지만 여전히 손에 쥔 돈은 많지 않습니다. 아직도 끝나지 않은 장손의 책임이 남아있기 때문이죠. Con ập sơ sơ ai tên đang giúp bớt hè sơ con tin 했어요. 노새처럼 장손이라는 무거운 짐을 지고 일하는 아빠 응옥 씨. 우리나라에 온 많은 외국인 노동자들 저마다에 이런 무거운 짐이 있겠죠. 그래도 힘이 나는 것은 잘 자라는 아이들이 있기 때문입니다. 하지만 아무리 씩씩해도 아빠는 마음이 아픕니다. Con gái tôi đã cầm tay tôi, kéo tay tôi ở lại và khóc rất nhiều. Bảo bố ơi, ở nhà với con, bố đừng đi, ở nhà không có tiền thì ăn rau muống, ăn cơm không có gì ăn cũng được. Con không cần gì cả, con chỉ cần bố thôi.
Lúc đó sau khi nghe con nói xong tôi rất đau lòng. 베트남 가족들이 가장 기다리는 밤 시간. 퇴근한 아빠가 이때쯤 전화를 하기 때문이죠. Bố quay đây. Bố quay. Bố Ngọc, nhanh vào nói chuyện bố nhanh. Alo, bố Ngọc. Alo, chuyển máy cho bà nội để chồng nói chuyện với bà nội. Ăn cơm chưa? Alo bà, con ăn rồi, bà có khỏe không ạ? Alo. Mẹ vẫn khỏe. Bà vẫn khỏe, bố vẫn khỏe. Mẹ chuyển máy ra cho bố, con nói chuyện bố tí. Bố à? Bố đây. Bố khỏe không ạ? Nhìn bố biết cơ cuồn cuộn như cơ Lý Đức rồi. Không vì 대가족의 엄격한 질서 속에서 엄마는 아빠와 어른들의 전화 통화가 끝날 때까지 무작정 참고 기다려야 합니다. Nào mày nói chuyện bố này con. Đây ở nhà. Sao? Chào đại ca. Chào đại ca. Bye bye. 3대 장송까지 거친 뒤에야 딸들에게 차례가 옵니다. 아빠 먹고 싶어요. 나도 먹고 싶어. 아빠 사랑해요. 아빠도 사랑해. Hôm nay rất nắng luôn. Ở trong nhà, ban ngày ở trong nhà thôi, chiều tối và sáng mát thì hẵng ra ngoài. Sáng mai con đi học. 미주알 고주알 하루 동안의 일을 아빠와 나누고 싶은 큰딸 다오. 조금이라도 더 아빠와 있으려는 마음이겠죠. Mấy cái tiền cho người ta mượn ấy, chồng đòi lại đi. Sắp sửa đóng học cho các con học thêm tiếng Anh đó. Mình chỉ có gặp khó khăn nhỏ nhưng mà người ta gặp khó khăn lớn nhưng theo tôi nghĩ thì mình nên tìm cách khác. Không biết đâu, anh cứ lấy về đi. Lấy tiền về đi, được ít đồng nào hay đồng đấy. Thế nhá, không nói nữa. 기다렸던 전화였는데 돈 문제로 서로 감정만 상하고 말았습니다. Tức quá, nóng quá. Con học xong chưa? Con gần học xong rồi. Thấy bực quá, tức quá. Nóng quá. 제 자식보다 늘 집안이 먼저니 엄마로선 섭섭하죠. Tức là anh được quan tâm hơn những người khác, tức là nhà muốn cho mình được ăn học được đầy đủ và muốn mình phát triển hết cái khả năng của mình ấy. Tức là mình chỉ cần mình muốn làm cái gì đó thì gia đình sẽ ủng hộ hết mình. 아들에게 가난한 집안의 장손이라는 무거운 짐만 물려준 것 같아 마음이 무거운 할아버지와 할머니. 아들 짐을 덜어주기 위해 아들이 사준 밭에다 수박 농사를 지었지만 날씨가 무더워서 망쳐버렸습니다. Dưa hấu cho vậy con cũng tiếc lắm. Mà con trồng dưa hấu là cực lắm. Phụ bà, con phụ bà đi. Đấy, rồi những cái này thì ra rồi, cái này phụ bà. Đó, rồi. 손주 셋이 무려 9년씩이나 아빠 없이 자라는 것도 모두 당신 탓만 같아 할머니는 늘 손주들에게 미안하고 안쓰럽죠. Vất vả một nách ba đứa con mượn tiền lãi nhiều nhá. Thế là còn cày còn tụt xuống 40 cân. Đúng vào. Chú chỉ đi bộ đội không có một đồng nào cho đúng 15 giờ. Không cho cô một đồng nào. Đấy. Quá cực khổ thật. Đi nằm gạch nhá, đi nằm gạch túi sớm rồi gánh gạch khổ gần chết hai ông bà. Cứ được hồi nào được 2 tháng nó đã gọi tiền lãi 3 triệu lãi giá. Không có một đồng nào tiền. 할머니는 다시 당근 농사를 준비합니다. 역시 며느리 사랑은 시아버지죠. 할아버지는 남편도 없이 맏며느리 노릇하랴, 돈 문제로 소갈이하랴, 고생하는 며느리를 위해 적극적으로 용돈벌이를 하고 계십니다. 개울에 통발을 놓아서 민물 개를 잡는 할아버지. 디오와 동생들도 신이 나서 따라왔습니다. Ông bắt cô được nhiều không? Ông bắt cô được nhiều không? được 5 con rồi.
게는 베트남에서 비싼 축에 드는 식재료죠. Đi đánh cua. Ở đây là có bắt ngày mà sáng và tối vớt 2 vớt là được có 2 cân cua. Bán được gần 300.000 tiền Việt. Để tiền mua cái ăn. 아빠와의 추억도 있습니다. Bố con bắt cô cũng giỏi lắm. Hồi xưa con cũng đi bắt cô với bố rồi. 속상한 며느리 기분을 풀어주고 싶었는데 오늘은 영 수확물이 많지가 않네요. Hôm nay ít rồi bố. Buổi chiều nên nắng được có mấy con. 그래도 할아버지의 마음이 늘 고마워서 기분이 좋은 엄마. 서둘러 오토바이에 싣고 시장으로 달려갔습니다. 많은 양은 아니지만 가격이 비싸서 아이들 간식비 정도는 벌듯합니다. Trăm mua rồi hả bà? Thì bà mua rồi thì đây 120.000 là 9 na cuối, 8 đằng dưới. Đấy na cân là 120. Cái này ý nghĩa là bạn là chồng thì đi Hàn Quốc nhưng mà vợ ở nhà vẫn phải đi bắt cua để kiếm thêm tiền. 기온이 35도까지 올라가는 베트남의 한낮. 낮잠이라도 자야 버틸 수 있는 시간입니다. 막내 동생 남이 잠투정을 부리며 엄마 품을 파고듭니다. Đi ngủ nữa. 바쁜 엄마를 대신해 동생을 봐주려는 큰딸 다오. 하지만 엄마에게서 떨어지지 않는 동생 남. 한창 그럴 나이죠. Để con vào cha. 이럴 때는 방법이 있습니다. 아빠와 추억이 없는 동생에게는 할아버지가 곧 아빠 같은 존재죠. 덕분에 엄마를 차지한 큰딸 다오. 다오도 아직은 엄마 품이 그리운 9살 아이죠. Lạnh lắm. Đi ra gọt lấy. 하지만 엄마는 틈틈이 한 푼이라도 더 벌어야 합니다. 대학에서 식품 영양학을 공부한 뒤 베트남의 한국 제과 공장에서 일하다 사랑 하나 믿고 장손인 아빠와 결혼했던 엄마. Mỗi người làm một nơi mà. Thế là khi mà anh đi sang bên Hàn thì từ đấy đến giờ mà cũng chỉ có nói chuyện qua điện thoại thôi chứ còn thời gian mà ở với nhau là cũng rất là ít. Không biết là chị lấy anh Ngọc hay là lấy nhà này nữa. Đi, tới đây con. 돈을 빨리 모아서 아빠와 함께 온 가족이 행복하게 살고 싶은 엄마. Tùy theo cứ đặt hàng được nhiều thì nhiều tiền. Nhưng mà cái lần này thì chỉ làm được bao nhiêu tiền? Lần này được 360 là được gần 400. 그날이 올 때까지 엄마는 쉴 수가 없습니다. 다음 날 할아버지가 손님 맞이를 위해 키우던 닭까지 잡습니다. Cái em ruột bên chú, em ruột của mẹ Ngọc. 이런 날에는 9살 다오도 엄마의 음식 준비를 돕는데요. 그 모습을 보던 증조 할머니. Trưởng này không lấy. Bây giờ nó có con một, nó không lấy trưởng lấy ai. Con không cần lấy chồng là con cho trưởng đâu. 아빠 없이 사는 증손녀와 손주 며느리가 안쓰러워 쌈짓돈도 꺼내셨습니다. Cháu xin. Có tiền. 아빠가 증조 할머니께 드렸던 귀한 용돈이죠. 잠시 뒤 할아버지의 팔형제가 모여듭니다. Con sống tốt hả? 자식들을 보자 기분이 좋은 증조 할머니. Con chào các ông mới tới à? Tụi con nhớ bố năm không? Tụi con có á.
아빠가 돈을 벌면서 집안의 맏형인 할아버지도 형제들에게 맏형 노릇을 제대로 하게 됐습니다. Con gia trưởng giỏi cho các em thứ cùng cái chuyện ngoan và rất vui. 없이 살 때도 형제간의 우애로 돕고 살았지만 역시 장손인 아빠가 대들보 역할을 하자 집안은 더욱 화목해졌죠. 그러나 아빠의 빈자리가 크게 다가오는 큰딸 다오. Bà ơi, hôm nay cha có một cháu ở đây chắc sẽ vui hơn nhỉ? Tại vì lâu lâu bố mới về ăn cơm bóc. Con mong muốn bố về ăn cơm với con cho vui. 이 자리에 없어도 늘 화제의 중심에는 아빠가 있습니다. Cũng rất là may là cháu Ngọc đi được Hàn Quốc ở trong một cái gia đình rất là nghèo. Quê hương thì cũng rất là nghèo nhưng mà rất là may là cháu đi Hàn Quốc cho nên là kinh tế nó cũng đỡ đi một phần. Bố con là người rất tuyệt vời bởi vì bố thương bọn con nhưng bố phải đi làm sao để kiếm tiền về để nuôi bọn con ăn và học. 한국에서 홀로 보낸 9년의 세월이 아빠에게도 얼마나 힘들었을까요? 하지만 그 마음을 자식까지 알아주니 고생한 보람이 있습니다. 안녕하세요. 베트남 호박도 심고 뭐 가지 고추밭 별거 다 심어놔. 이만 공간만 있으면 심어. 시간 많이 남아서 그냥 심어요. 뿌린 대로 거둔다고 믿으니까 농사도 짓고 집안을 위해 고생도 이겨낼 수 있는 거겠죠. 그런 아빠의 집은 이웃과 베트남 노동자들이 모이는 사랑방이기도 합니다. 한 집안의 장손으로 사는데 익숙해서인지 주변 사람들을 챙겨야 직성이 풀리는 아빠 응옥 씨. 안녕하세요. 아버지 이제 드세요. 공장의 베트남 노동자들에게 아빠는 맏형과도 같은 존재입니다. 어휴, 수유까지 준비하셨네요. Vì bạn bè đến nhiều và ăn món ăn của mình, họ ăn được nhiều thì mình sẽ cảm thấy là rất chi là vui bởi vì 베트남의 보양식인 닭고기는 빠질 수가 없는 음식이죠. 날도 더워지는데 같이 먹고 힘내자는 차원에서 아빠 응옥 씨가 정성껏 밥상을 준비했습니다. 많이 드세요. 맛있게 드세요. 네, 알겠습니다. 혼자 먹을 때는 반찬도 없이 쌀국수 하나로 끼니를 때우고 아내에게는 가족보다 남을 더 챙긴다는 핀잔을 듣더라도 나누고 베풀 때 아빠는 더 행복합니다. 이분은 전문 인력 비자를 받아 가족을 초청했다고 합니다. 많이 먹어. 큰딸 다오 또래의 아이를 보자 아이들 생각이 더욱 간절해집니다. Muốn ôm con ngủ, khi ngủ muốn ôm con. Bởi vì mỗi lần anh về Việt Nam lần nào anh cũng ôm con anh ngủ. Tôi cảm thấy rất buồn vì khi không được nhìn thấy con lớn lên và trưởng thành từng ngày. (9년이라는) 긴 세월 동안 아이들과 보낸 시간은 고작 7개월 남짓. 두어 번의 휴가와 비자 재발급을 위해 6개월 동안 베트남에 머물렀던 시간이 전부입니다. 집안의 장손으로는 열심히 살았지만 아이들에게는 미안한 뿐인 아빠. Vì con sống xa gia đình lâu ngày, con xin lỗi bà và bố mẹ, chồng xin lỗi vợ và các con.